Thế mẹ bảo là sáng nay con sang để mẹ đưa con đi chợ mẹ mua quần áo, mà mẹ đi đâu từ sáng rồi đấy? Mẹ đi xem mấy đàn gà để còn bắt om được kia kìa, Tết thịt. Tiền ở đâu mà mẹ bắt đấy? Thích tiền mà bán iPhone 17 20 triệu đấy, thừa thì mẹ đi mua. Nhưng mà tiền của con mà. Thế tiền của mày. Nhưng mà có ăn gà không? Có à. Nhưng mà cái gì nó phải đi cái đấy chứ. Tiền đấy tiền của con mua quần áo đi Trung Quốc. Tí nữa mẹ ứng cho 2 triệu. Lên chợ mẹ mua 2 triệu mà quần áo lẻ luôn. Thế đi luôn. Đi lên chợ mẹ cả hết người nhanh. Đi. Sao cái con xe kia quen nhỉ mẹ nhở? Quen đâu mà quen rồi, đi cả muộn. Thôi đi. Mây một thành đồng to chân nam được che được về ai lái trời hoa nắng trời về trong